Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Thời gian trôi nhanh như chó chạy rông ngoài đường. Sau 2 tháng lót dép tổ ong ngồi hóng thì 2 ngày luyện tập của Asta đã kết thúc. Thế nhưng thay vì cùng não cơ đến Space để quẩy tung cái nóc nhà thì Nash đã quyết định để Asta ở lại tiếp tục luyện đô với Gimodelo. Chưa hết, tuần này Tabata tiếp tục mang đến cho chúng ta những thông tin rất chi là thú vị. Space sẽ có sự phục vụ của Morris và một số thành viên của Kim Cương Bát Tướng. Ngoài ra, thứ để lại điểm nhấn mạnh nhất đó chính là sinh vật này. Nó là gì? Nguồn gốc từ đâu mà có? Để trả lời câu hỏi đó và nhiều câu hỏi thú vị khác thì hãy cùng chúng tớ phân tích về chương 273 manga Black Clover và khám phá những điều hay ho nhé anh em. Chương truyện bắt đầu bằng khung cảnh Zenon đang tiến đến căn phòng trung tâm của lâu đài Space. Đây là nơi diễn ra quá trình hồi phục hậu ngộ độc hành của người anh em thiện lành Dante. Tại đây chúng ta bắt gặp Morris, kẻ phản diện lớn nhất Kim Cương Quốc và cũng là người chịu trách nhiệm chữa trị cho Dante. Theo đó, đại ca Hắc Tam đã thoát khỏi cơn nguy kịch và đang dục dịch chờ đợi cơ hội để báo thù Asta. Dưới bàn tay nhỏ nặn của Morris, Dante đã được tăng cường thêm sức mạnh. Tuy nhiên, dường như vết sẹo Asta để lại sẽ mãi không bao giờ biến mất. Còn về Morris, nếu anh em chưa nhớ ông ta là ai, thì trong chương 92, Max từng nói về một nhà khoa học đang ở trong bóng tối thao túng Kim Cương Quốc. Hắn ta thu thập những đứa trẻ có tiềm năng ma pháp, cho chúng chiến đấu với nhau và kẻ sống sót cuối cùng sẽ bị đem đi thí nghiệm để tẩy não và thay đổi cấu trúc cơ thể để gia tăng sức mạnh. Những đứa trẻ đó thậm chí còn được cấy thêm ma pháp thứ hai và trở thành cỗ máy giết chóc tàn bạo của vương quốc. Kim Cương Bát Tướng chính là sản phẩm từ những thí nghiệm tàn bạo ấy của Morris. Sau khi giao chiến với Asta, Max cùng với Laros đã bị thông não và quyết định sử dụng liều thuốc trường sinh bất tử được nữ hoàng phù thủy ban cho để chi phối đức vua và loại bỏ Morris. Thế nhưng việc hắn ta trốn thoát và liên minh với Space là nước đi thực sự bất ngờ. Với kiến thức sâu và rộng về ma thạch thì sức mạnh Hắc Tam sẽ được tăng cường lên rất nhiều. Ngoài ra, rất có thể chính Morris là người đã yêu cầu Zenon tấn công Kim Cương Quốc trong 6 tháng time skip. Trong khung ảnh này, chúng ta có thể thấy những bàn chân của Kim Cương Bát Tướng, lực lượng cốt lõi của Kim Cương Quốc, nhưng lại đóng vai trò quần chúng trong mắt các đoàn trưởng Clover. Ngoài ra, một nhân vật khá quen mặt đó là Lotus cũng đi theo phò tá Morris. Ông ta là người từng giao chiến với cả Asta, Juno, Yami và William. Vì thế, rất có thể chính Lotus là người đã cung cấp thông tin về hai đoàn trưởng Clover cho Hắc Tam. Trong khung ảnh tiếp theo, hình ảnh một viên pha lê khổng lồ với một con quái vật hiện ra. Trước đây tớ từng nghĩ nó là cơ thể của Lucifer. Vì nếu so sánh hình ảnh này với Lucifer trong chương 243 sẽ thấy chúng có phần khá giống nhau, đặc biệt là mái tóc. Thế nhưng thực chất thì nguồn gốc của con quái vật này vẫn là bí ẩn. Nó trông giống một ma thần, thứ mà Lich từng biến thành năm xưa. Tại sao tớ lại gọi đây là ma thần chứ không phải ác ma? Thực ra thì đó là một cách để phân loại. Ác ma là những sinh vật đến từ Minh Phủ, nhưng ma thần là do con người biến thành. Để trở thành ma thần, Lich đã sử dụng một cấm thuật được khuếch đại sức mạnh bằng ma thạch. Đó là lúc thủ lĩnh này ở trạng thái tràn ngập mana tiêu cực. Vậy tại sao Morris lại sở hữu sinh vật ngỡ chỉ có trong truyền thuyết ấy ở đây? Câu trả lời chính là vì ông ta rất am hiểu về ma thạch, thậm chí còn sử dụng chúng để tẩy não và khuếch đại ma lực cho Kim Cương Bát Tướng. Vì thế, việc Morris dùng ma thạch và bắt chước Lich để tái tạo một ma thần là điều có thể xảy ra. Khi trở thành ma thần, ý thức con người sẽ hoàn toàn biến mất, nó sẽ tràn ngập ý định giết chóc và thù hận. Vì thế, rất có thể Morris buộc phải đóng băng để kìm hãm sức mạnh sinh vật này lại và chỉ giải phóng nó trong những trường hợp cần thiết. Ngoài ra, còn một khả năng khá thú vị nữa, đó là Morris và Hắc Tam đang lên kế hoạch để sử dụng chính ma thần này làm cơ thể cho Lucifer trong trường hợp Killer Force thất bại. Chúng ta từng thấy Lucifer có thể xâm chiếm cơ thể của Libe, một ác ma cấp thấp, và việc hắn ta có thể chiếm một cơ thể ma thần hay không còn tùy thuộc vào Tabata. Dù thế nào đi chăng nữa, Tabata đang muốn tái hiện lại trận chiến 500 năm trước của Lumire, nhưng người phải nghênh chiến lần này chính là Asta. Quay trở lại với chương 273, trong khung hình này là hình ảnh của Killer Force. Nó mang một màu đen tối như tâm hồn của các thanh niên khi hóng tin lậu clip. Ở trung tâm của vòng tròn nghi thức, Yami và William đang bất tỉnh nhân sự. Dựa theo thời gian Nash từng nói thì chỉ còn chưa đến một ngày nữa nghi thức triệu hồi sẽ kết thúc và Killer Force bắt đầu bước vào giai đoạn 24/7 ngày phát triển. Mỗi ngày trôi qua, một tầng của cây chết chóc sẽ hạ xuống, đồng nghĩa là những ác ma cao cấp từ Minh Phủ sẽ đến được thế giới con người. Ở tầng đầu tiên sẽ là hai ác ma có cấp độ sức mạnh ngang ngửa với Hắc Tam. Cứ thế cho đến tầng cuối cùng, Lucifer sẽ xuất hiện. Trong chương này, Morris cũng có nhắc đến việc sử dụng Candero để thu thập ma lực nhằm thúc đẩy quá trình phát triển của Killer Force. Nếu anh em đã quên thì Candero chính là những pháo đài di động mà Asta từng đại náo vài ngày trước. Chỉ tính riêng hàng chục pháo đài như vậy đã là một mối đe dọa khủng khiếp đến các vương quốc khác.
Là một nhà khoa học từng thực hiện vô số thí nghiệm bệnh hoạn và mang đến những khả năng không thể tin nổi cho con người, như ma pháp hấp thụ và giải phóng của Laros hay kế thêm nguyên tố ma pháp thứ hai vào cơ thể của Mars. Có thể nói những sản phẩm từ thí nghiệm của Morris đều nằm ngoài sức tưởng tượng của con người. Có một điều khá thú vị là khả năng hút sinh lực và mana của Lysithea cũng có những nét tương đồng nhất định với Candero và Laros. Giống như Henry, Lysithea hầu như không thể tiếp xúc với con người, thế nên bằng cách nào cô ấy có một baby dễ thương như Asta là câu hỏi vô cùng thú vị. Sẽ ra sao nếu Lysithea chính là một trong những thí nghiệm của Morris và cô ấy có thai trước khi nhận được năng lực hút đi sinh lực người khác? Nếu điều đó xảy ra thì cha Asta hoàn toàn có thể sản xuất cậu bé với Lysithea mà không bị hút hết sinh lực. Rất thú vị phải không anh em? Quay trở về chương truyện, ở một diễn biến khác, Asta đang nắm chặt thanh katana và bay lơ lửng trong không trung. Vậy là đúng như dự đoán, Tabata đã không cho chúng ta chiêm ngưỡng trạng thái Asta hợp nhất với Libe. Dựa vào vết tích trận chiến để lại thì cậu cơ vừa tung ra một cú không minh chạm phiên bản triệt ma pháp. Nhát chém ấy dù chỉ sượt qua người nhưng đã xóa bỏ hoàn toàn bành trướng lĩnh vực và trạng thái đồng nhất của Nash. Tức là về cơ bản nếu được khai thác hiệu quả, sức mạnh của triệt ma pháp khủng khiếp đến mức có thể vô hiệu hóa toàn bộ ma pháp trong một khu vực nhất định. Chúng ta từng thấy một kỹ năng tương tự của Yami, đó là Hắc Nguyệt. Và đối với Asta, nó dường như là một bản nâng cấp từ chiêu thức ấy. Trong trận chiến trước đó ở biên giới, khi mất kiểm soát, Asta có thể huy động một lượng lớn hắc khí bao bọc cơ thể và miễn nhiễm hoàn toàn với những đòn tấn công của Dante. Vì thế tôi nghĩ rằng rất có thể kỹ năng mà Asta vừa thi triển chính là một phiên bản mở rộng của chiêu thức này. Về phần Nash, nhát chém vừa rồi của Asta không những triệt tiêu hết ma pháp mà nó còn giết chết tinh thần chiến đấu của anh ta lẫn Gimodelo. Toàn thân đầm đìa mồ hôi, Nash chấp nhận thất bại và một lần nữa thừa nhận về tiềm năng khủng khiếp của triệt ma pháp. Nếu hoàn toàn kiểm soát được nó, Asta sẽ trở thành chiến binh vô cùng mạnh mẽ. Tuy nhiên dù khoảnh khắc lên đỉnh vừa rồi của Asta rất đáng kinh ngạc, nhưng đối với Nash nó vẫn mang tính chất hên xui và chưa đạt đến mức độ đồng nhất như anh ta kỳ vọng. Tiềm năng của Asta rất lớn nhưng với cấp độ sức mạnh hiện giờ, cậu không thể sống sót nếu đến Space. Trong giây phút đậm chất dấu ăn của ba người đàn ông, Nash nhẹ nhàng đặt tay lên vai Asta và nói rằng anh đã dùng bóng ma pháp theo dõi cậu từ rất lâu. Đó là khoảng thời gian từ khi não cơ chỉ là một chú họa mi non chưa biết hót, cho đến khi tình cơ trở thành một ám chủ. Kể cả những màn thả thính Asta của dàn harem hay là trận tự chiến ở biên giới trước đó với Dante, Nash đều biết hết. Tuy nhiên sau tất cả, Nash hiểu rất rõ Asta. Anh ta biết được là thành phần máu liều nhiều hơn mau não như Asta. Nếu nghe tin Yami bị bắt cóc sẽ lao thẳng đến Space để ăn thua nên đã đến khuyên nhủ cậu nhóc đi ngủ. Anh ta cũng biết về tiềm năng thực sự của Asta đến mức sẵn sàng đặt vận mệnh cả thế giới lên vai cậu nhóc. Và trong sâu thẳm đối với Nash, Asta là một người tốt. Và những người như thế thì không cần đến danh vọng nhưng họ nên được người khác công nhận thực lực. Vì thế Nash quyết định sẽ đến Space trước để dọn máng cho thằng đệ. Tất cả những gì Asta cần làm lúc này là luyện tập trạng thái đồng nhất, sau đó đến làm sạch cái máng ông anh đã bày sẵn. Đó là một pha bẻ lái bất ngờ của một thanh niên nghiêm túc. Vâng, giờ mới thấy tại sao từ khi xuất hiện ông đoàn phó này lại hút nhiều fan rồi anh em ạ. Vét máng là một nghệ thuật và người vét máng là một nghệ sĩ. Thế nhưng thứ quan trọng nhất để trở thành dân chuyên vét máng như Yami chính là căn thời gian hợp lý nhất để xuất hiện. Để làm được điều đó, Nash đã cử Gimodelo ở lại với Asta. Là ác ma khế ước của Nash, Gimodelo có thể giao tiếp với ám chủ trong tiềm thức. Vì thế đàn pháo Hắc Bộc Ngưu hoàn toàn có thể nắm bắt tình hình tập luyện của Asta. Và ở thời điểm quan trọng nhất chỉ cần hoán đổi bóng cho thằng đệ để nó thực hiện pha chủ tịch giả vờ tỏa sáng trong trận chiến. Thực sự rất hấp dẫn phải không anh em? Nghe về kế hoạch làm giàu không khó ấy, tấm chiếu mới Asta và Libe há hốc mồm sung sướng. Chỉ có một thanh niên cảm thấy có gì đó sai sai trong pha xử lý này, đó chính là Gimodelo. Đập vai an ủi. Cùng thời điểm đó ở Clover, lực lượng đột kích Space đã tập hợp đầy đủ. Khá bất ngờ khi Mero Leona không tham chiến. Có lẽ chị đại đang phiêu lưu ở nơi nào đó cùng với Magna và Zora rồi anh em ạ. Khi quan sát hàng ngũ các chiến binh tham gia trận chiến, với quyết tâm giành chiến thắng, mọi người đều thể hiện vẻ mặt tự tin. Tuy nhiên một lần nữa lại có một nhân vật cảm thấy có gì đó sai sai ở đây. Đó chính là đấng Seke. Hộ vệ xuất sắc nhất của đức vua đã đích thân qua Space, thì kẻ này khỏi cần xem cũng biết hắc tam nát bấy luôn rồi anh em ạ. Và đó cũng là những hình ảnh cuối cùng của chương 273. Đoán sai mà cứ đoán hoài. Vâng, với những diễn biến chúng ta đã được chứng kiến ở chương này thì rất có thể trong chương 274 sẽ là khung cảnh ở Hearth và chúng ta sẽ được biết về quá trình tập luyện ma pháp tối thượng của nhóm Noel cũng như biết thêm về tình hình của nhóm Mars. Trận chiến ở Space lần này là cơ hội hoàn hảo để phần còn lại của Kim Cương Quốc trả món nợ máu với Genon và kẻ phản bội Morris. Một trận chiến quy mô lục địa sắp diễn ra. Hãy cùng chờ đợi những diễn biến mới nhất của Black Clover nhé anh em. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.